Mời các bạn đến với Phương Kitchen. Video hôm nay mình không có chia sẻ công thức làm bánh mà mình bàn về một cái kỹ thuật trong làm bánh dùng hàm lượng nước hydration tới 85%. Thường là những cái công thức bánh như là bánh mì vỏ giòn, ciabatta, focaccia hoặc là pizza. Cái món này thì Phương đã có video hướng dẫn rồi. Thường là mình sẽ làm các thao tác như là gấp bột, khối phôi bột. Chủ yếu là làm bằng tay, nhưng nhồi bằng máy vẫn có thể mình nhồi thành công nếu kỹ thuật nhồi đúng. Bằng không là nó sẽ nhão nhét ra như là cháo. Đây, bột của mình rất là mềm. Khi nhồi bằng máy thì được cái ưu điểm là mình tiết kiệm rất là nhiều thời gian. Khác với cái cách làm thủ công là mình cứ phải 30 phút, 45 phút là phải gấp bột. Hôm nay thì mình dùng men tự nhiên. Men tự gầy mình đã nuôi được 4 năm. Mình nuôi dạo gần đây tỷ lệ đặc, có nghĩa là hàm lượng nước 50%. Men này mình đã nuôi ở nhiệt độ phòng rất là nhiều ngày và nó đã rất là khỏe. Bây giờ mình sẽ có bước chuẩn bị bột cái, có nghĩa là trong men tự nhiên thì gọi là Levon. Trong công thức của Phương hôm nay mình dùng 100g men tự nhiên, cho nên là cái phần gầy men thì mình sẽ tính làm sao cho nó dư ra một chút, để một cái lượng men dư còn lại mình sẽ tiếp tục nuôi. Từ hũ men gốc Phương trích ra 60g men, cho vào 30g nước và 60g bột. Bây giờ mình đợi 3 đến 4 tiếng để men nở gấp đôi. Bây giờ mình vào cái bước bột chính, thì bột chính Phương sẽ dùng 500g bột và 400g nước. Nước trên bột là 80%. Mình sẽ làm bước autolyse, trong tiếng Việt gọi là ủ tự phân bột, có nghĩa là giai đoạn trộn bột với nước trước và mình để yên cho bột tự ngấm nước và tự hình thành gluten tự nhiên. Mình không có cần phải dùng lực nhồi quá nhiều để tạo gluten mà mình dùng thời gian. Phương sẽ cho máy nhồi đến khi nào mà các bạn thấy không còn thấy bột khô nữa là được, không cần phải nhồi cho nó dai nha. Máy của Phương thì không có bật, nó chỉ có phần trăm. Từ 0 đến 100% thì mình chỉ để khoảng 20% là số thấp, để nhồi rất là từ tốn, không có nhồi lực quá mạnh. Autolyse là một cái phương pháp mà thường sử dụng trong các dòng bánh có hàm lượng nước cao. Nó giúp cho khả năng ngậm nước của bột tốt hơn, cũng như là mình không có dùng quá nhiều lực nhồi làm bột bị ma sát và oxy hóa. Trong quá trình ủ tự phân này thì mình sẽ không có cho muối cũng như là chất béo, men, mà chỉ có hoàn toàn là nước và bột thôi. Bây giờ mình sẽ đậy kín và cất vào trong tủ lạnh. Trong thời gian đợi men nở thì cái khối bột này nó cũng nằm trong tủ lạnh khoảng 3 giờ. Bây giờ men đã nở gấp đôi, Phương sẽ tiếp tục vào cái bước nhồi bột chính. Lại trích ra 100g dùng cho công thức, có nghĩa là hôm nay lượng men Phương dùng vào trong công thức là 25%. Men dư ra mình cho tiếp một lượng bột bằng men, nước bằng phân nửa lượng bột. Không cần làm bánh nữa thì mình cất tủ lạnh. Khi cần làm bánh thì mình lấy men ra cho ăn tỷ lệ 1-2 thêm 2-3 lần trước khi dùng vào công thức, như là từ đầu Phương hướng dẫn. Ngoài ra mình còn có thêm một lượng nước nữa là 50g mình cho vào trong lúc nhồi bột chính. Tất nhiên làm bánh mì không thể thiếu muối, mình dùng 1,5% là khoảng 7 đến 8g. Dầu olive không nhất thiết, tùy vào món bánh ha. Nếu mà làm pizza thì tất nhiên cần dầu olive, còn nếu mà làm bánh mì vỏ giòn thì các bạn không cần. Đây là trạng thái bột sau khi đã ủ tự phân sau 3 giờ. Các bạn thấy nó rất là dai. Mình ngắt men nhỏ ra cho vào và mình mở máy nhồi. Trước tiên mình cho phân nửa lượng nước, khoảng 25g vào đây. Bây giờ mình sẽ nhồi cho đến khi khối bột và men hòa quyện với nhau và hút hết cái lượng nước mới mình cho vào. Các bạn cũng có thể dùng cái phương pháp fermentolyse. Fermentolyse có nghĩa là một cái bước ủ tự phân nữa, nhưng mà cái bước này là một cái bước tiếp theo sau khi autolyse, có nghĩa là mình cho men vào trộn, cho hết lượng nước và mình tiếp tục để bột nghỉ trong tủ lạnh 1 tiếng. Rồi mình lấy ra, tiếp tục cho muối và mình nhồi đến khi đạt. Nhưng hôm nay thì Phương không có dùng phương pháp fermentolyse vì khả năng ngậm nước bột Phương dùng thì rất là tốt. Bây giờ tiếp tục ha. Mình thấy bột đã hòa quyện với men, bây giờ mình cho tiếp cái lượng nước 25g còn lại vào. Nhưng cái bước này các bạn chỉ cho từng muỗng cà phê một thôi. Khi thấy bột ướt như vậy là chưa được. Quan sát khi mà mình thấy bột đã ngậm hết nước thì mình mới cho muỗng cà phê nước tiếp theo. Trong làm bánh thì đây là kỹ thuật gọi là bassinet.
Bassinet là một cái bước mà mình ép bột ngậm thêm tí xíu nước nữa, tùy theo cái khả năng hút nước của bột nha. Các bạn có thể quan sát, nếu bột mà nhồi mãi không dai thì các bạn ngưng, đừng có cho thêm nước nữa. Phương sẽ chừa lại một muỗng cà phê cuối cùng, tại vì mình trước tiên sẽ cho muối vào. Muối mình cho vào lúc mà gluten đã tương đối hình thành khoảng chừng 70%, thì nó siết chặt gluten, giúp cho tạo độ dai và đàn hồi. Bây giờ còn muỗng nước cuối cùng thì Phương sẽ cho vào sau, để muối được hòa tan tốt hơn vào trong bột. Nếu không có những cái kỹ thuật trộn bột như nãy giờ Phương hướng dẫn, các bạn cho từ đầu 450 g nước vào 500 g bột thì nó sẽ nhão nhét ra thành cháo, chứ không thể nào mà dai được như vậy đâu. Nhồi đến khi nào mà bạn thấy bột có độ dai và mình nắm bột mình kéo lên, thấy bột nó róc khỏi cái thau, không có bị dính ở phần đế như vậy, có nghĩa là đây là bước các bạn có thể cho chất béo. Nếu mà các bạn dùng dầu ăn hay là bơ thì sẽ cho vào khúc này. Bột nhồi đạt khi cho chất béo thì nó ngậm chất béo cũng rất là nhanh. Còn nếu bạn cho chất béo vào quá sớm khi gluten chưa hình thành thì bột nó sẽ từ rã ra. Cũng là một cái nguyên tắc khi các bạn nhồi bánh panettone, là một dòng bánh có hàm lượng béo rất là cao. Trên màn hình bạn đang xem là Phương nhồi khối bột có bột mì nguyên cám, và hàm lượng nước mình có giảm chút xíu, khoảng 83%. Video này là dành cho các bạn đã có kinh nghiệm với men tự nhiên cũng như là nhồi bột, chứ mà các bạn chưa biết làm bánh vào cái video này của Phương chắc có thể là bật ngửa ra, tại vì không hiểu gì hết. Gluten bột mà nhồi chắc thì nó là một cái yếu tố đầu tiên giúp cho bánh nở rất là tốt, tại vì cái khung giàn giáo của nó dai thì nó giữ khí CO2 được tạo ra từ con men mà nó không có bị xẹp bánh phồng, rỗng ruột, lỗ to. Cái phần mà open crumb thì Việt Nam hay gọi là có tai, bánh có tai có bùng á, thì cái đó còn phụ thuộc yếu tố về nhiệt nướng nữa. Nhưng mà hôm nay mình chỉ bàn về cái phần nhồi bột sao cho dai ha. Kỹ thuật nhồi bột đến đây thì thực ra là đã xong, chấm dứt. Phương quay tiếp thôi để cho các bạn xem tham khảo. Thường thì với cái bột nhồi đạt như vậy, các bạn dùng men tự nhiên phải để bột ở nhiệt độ phòng tiếp tục trong vòng 6 đến 7 tiếng. Nhiệt độ phòng là 22 độ C. Tuy bột đã nhồi đạt nhưng mà sau chừng 1 tiếng mình có thể làm cái thao tác gấp bột và kéo bột. Hôm nay cái khối bột này mình chia ra, mình làm 2 loại bánh, pizza và bánh mì vỏ giòn. Bột hydration rất là cao nên nó có cái cảm giác chảy như vậy, nhưng mà thực ra là bột rất là dai. Phương đã có video hướng dẫn cách làm pizza riêng và cũng như là bánh mì vỏ giòn. Các bạn chỉ cần xem cái thao tác nhồi bột bằng máy để áp dụng vào trong các món bánh đó. Hôm nay là Phương chỉ lấy khối bột này ra và chia làm 2 cục, tại vì mình muốn làm một phần là pizza nên mình cho các loại thảo mộc khô vào đây trộn lại, còn cái phần bột kia thì mình sẽ cho các loại hạt để mình làm bánh mì vỏ giòn. Thực ra công thức nó cũng giống na ná nhau, mình cũng thường nhồi số lượng nhiều và cái máy của Phương không có nhồi lượng bột ít được, nên mình thường hay nhồi một khối bột và chia ra cho nhiều loại bánh. Các bạn chỉ làm pizza thì mình sẽ vê bột thành những cái phần nhỏ nhỏ, bạn để ở nhiệt độ phòng trong vòng 6 tiếng thì mình hãy cất tủ lạnh qua đêm. Sang ngày hôm sau, bột được ủ lạnh ít nhất phải là 18 tiếng, tốt hơn là 24 tiếng đối với men tự nhiên các bạn. Pizza có thể để ủ lạnh trong vòng 2 ngày luôn vẫn không sao. Còn trên màn hình bạn đang xem là Phương cho các loại hạt. Mình tạo hình bánh mì vỏ giòn đồng quê. Bột mình sẽ ủ ở nhiệt độ phòng cũng khoảng là 6 tiếng thì mình mới tạo hình cho vô rổ và cất tủ lạnh để ngăn mát. Đối với bột bánh pizza, các bạn có thể lặp lại cái thao tác gom bột lại thành khối, tạo thêm độ dai trong cái quá trình mà mình ủ nhiệt độ phòng 6 tiếng á. Các bạn có thể lặp lại cái thao tác này 1-2 lần. Nếu mà bạn xiên, còn không thì để yên luôn cũng được. Bây giờ Phương mang cất tủ lạnh và ủ 24 tiếng, sau đó thì mình mới làm pizza ăn. Còn đây là khối bột mình sẽ làm bánh mì đồng quê. Cũng tương tự như là làm pizza, bạn cũng có thể lặp lại thao tác gấp bột nếu bạn thích và nếu mình có thời gian nha. Mình không thôi thì bạn cứ để cho bột ủ ở nhiệt độ phòng 6 tiếng rồi mình tạo hình
Phương không có vào chi tiết cái cách làm, tại vì Phương đã có video hướng dẫn cách làm bánh mì đồng quê rồi. Nói nữa thì nó rất là dài dòng. Bạn có thể ngừng video tại đây, hoặc là nếu thích các bạn có thể xem thêm cho vui nếu bạn có thời gian. Bây giờ Phương tạo hình bánh mì đồng quê cho vô rổ ủ. Sau khi cho vô rổ thì mình cũng để khoảng thêm 1 tiếng nữa thì mình mới cất tủ lạnh. Thường thì Phương sẽ ủ tủ lạnh 5 độ C trong khoảng 18 tiếng thì mình mới bắt đầu làm nóng lò và nướng. Phương nhận được rất là nhiều câu hỏi, các bạn hỏi là khi mình lấy bột từ trong tủ lạnh ra thì mình có để ủ tiếp hoặc là để ở nhiệt độ phòng trước khi mình nướng hay không? Câu trả lời là không nha. Mình lấy bột ra, trước đó lò đã làm nóng sẵn sàng. Mình chỉ xịt nước rạch và cho vào lò nướng liền luôn. Còn một số bạn cũng đặt câu hỏi là tại sao bánh mì đồng quê làm men tự nhiên, khi mà cắt ra ruột bánh nó có vẻ như dai dai bóng bóng. Thì dai dai bóng bóng á, là một cái biểu hiện là bột của mình không gánh nổi lượng nước, cũng như là cái men của mình yếu và ủ quá lâu so với cái khả năng chịu được cái thời gian ủ lâu dài và lạnh. Nói chung là cái bột mì mình dùng không phải bột mì nào cũng có thể thích hợp để dùng ủ lạnh, ủ lâu. Cách khắc phục là bạn phải làm sao cho men của mình thật là khỏe, cũng như là dùng bột mì có protein cao. Còn nếu bạn không chắc chắn là men của mình có khỏe hay không thì bạn có thể bổ sung chút xíu men khô, thí dụ như là 0,3 gram men khô là rất là ít. Thì nó phù hợp với cái khả năng chịu lạnh của cái loại bột mình sử dụng. Chứ không thì tinh bột đã phân giải hết rồi, hết đường để ăn rồi, bột đã bị thoái hóa rồi, bị bóng rồi, mà men nó chưa nở, bánh nó vẫn bị chai. Trên màn hình bạn đang xem là một dạng pizza gối, tiếng Ý gọi là Kaitona. Có dịp Phương sẽ làm video hướng dẫn kỹ hơn. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại các bạn vào mỗi thứ 5 hàng tuần. Chào tạm biệt.